Những ghềnh đá, bãi rạn hay kè chắn sóng ven biển tỉnh Quảng Ngãi vào những tháng mùa xuân sau Tết được thiên nhiên ban tặng một màu rêu xanh kỳ diệu, rêu mọc dày đặc như thảm cỏ xanh rì trên biển. Bãi biển An Cường ở xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, cách thành phố Quảng Ngãi chừng 50 km, nơi đây có những bãi đá đủ kích thước như một bằng chứng của trầm tích. Vào độ tháng giêng đến tháng 2, tháng 3, những bãi đá được thiên nhiên khoác lên ngoài một màu rêu phong xanh ngắt. Rêu mọc dày đặc, bám đầy trên những ô vuông bê tông chắn sóng như thảm cỏ của biển, tuyệt đẹp và lôi cuốn. Để có thể thưởng thức trọn vẹn vẻ đẹp của rêu xanh, du khách phải đến đây trong khoảng thời gian từ 6 giờ đến 9 giờ sáng. Khi mặt trời vừa ló dạng trên mặt biển, thủy triều dần rút, những tia nắng ấm đầu tiên của ngày mới chiếu vào bãi rêu khiến chúng pha màu vàng xanh óng ánh. Thủy triều rút cũng để lộ nhiều sinh vật biển như ốc, cá nhỏ bơi dưới tảng đá. Chị Nguyễn Thị Thương, thôn An Cường, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn chia sẻ, mùa rêu chỉ có vào mùa xuân, chúng tôi thường đi bộ vào buổi sáng trên bờ kè để nhìn vẻ đẹp của thiên nhiên. Rêu mọc dày nên rất trơn trượt, một số trẻ em đi dạo cần có người lớn đi cùng và mang dép có độ bám. Không chỉ trên các bãi đá, tại bờ kè chống sạt lở bờ Bắc Cửa Đại ở thôn Khê Tân, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi cũng được phủ xanh bởi rêu. Rêu bám vào các ụ bê tông dài hàng trăm mét. Đây là địa điểm thu hút giới trẻ đến chụp ảnh vào buổi sáng, thời điểm ánh mặt trời tạo ra những bức ảnh đẹp tự nhiên. Em Trần Thị Thùy Ngân, sinh viên trường Đại học Phạm Văn Đồng, thành phố Quảng Ngãi cho biết, em rất thích thú khi đến tham quan bãi rêu xanh, thích cảm giác chạm tay vào rêu, vừa mềm mại lại rất tươi mát, dạo bộ ở bãi biển rất thú vị. Quảng Ngãi là địa phương có đường bờ biển dài 130 km, nơi đây có nhiều thắng cảnh hoang sơ, các bãi biển đẹp nhất như biển Lý Sơn, Mỹ Khê, bãi biển Sa Huỳnh. Vào mùa xuân, trên các bãi rạn, ghềnh đá hay những công trình kè biển đều có rêu xanh phủ, tạo nên vẻ đẹp kỳ diệu, lãng mạn.